Nhiều thế kỷ trước, một triết gia đạo giáo tò mò tên là Trang Tử ngồi bên bờ sông, hòa mình vào dòng nước êm đềm khi chiếc cần câu của ông nằm gần đó. Thật bất ngờ, hai phó tể tướng xuất hiện trước mặt anh ta, được hoàng tử nước Chu phái đến để đề nghị cho Trang Tử chức vụ thủ tịch tể tướng quý giá. Không chút lo lắng trên khuôn mặt, Trang Tử tiếp tục quan sát dòng sông lặng yên chuyển động và nói, tôi nghe nói về một con rùa linh thiêng đã bị đưa ra khỏi môi trường sống tự nhiên của nó, chỉ để mai của nó được bọc trong lụa và cất giữ bên trong cung điện hoàng gia. Bây giờ, để tôi hỏi hai anh, Trang Tử tiếp tục, hai anh nghĩ cái nào thích hợp hơn? Được quần chúng tôn kính cùng với hoàng gia, trong khi lại bị hiến tế như một vật thể thờ cúng vô hồn? Hay sống như một con rùa bình thường, thoải mái kéo đuôi qua buồng? Sau một hồi suy ngẫm, một vị phó viện trưởng trả lời, vì sức khỏe của con rùa, thà sống mà kéo đuôi nó xuống bùn còn hơn. À, Trang Tử nói, anh có nó rồi. Hãy quay lại gặp hoàng tử và nói với ông ấy rằng tôi thích ở lại đây, kéo đuôi mình xuống bùn hơn. Câu chuyện về Trang Tử. Người từ chối một địa vị quyền lực để duy trì cuộc sống yên bình, ít người biết đến bên bờ sông, mô tả cảm giác nhẹ nhàng và thư thái xung quanh tác phẩm triết học cùng tên, Trang Tử, một trong những kinh điển đạo giáo, chứa đựng nhiều tư tưởng. Sử dụng ngụ ngôn, giai thoại. Là một nhân vật lịch sử, Trang Tử là hiện thân của sự điềm tĩnh, vui tươi và khiêm tốn. Ông nhìn thế giới một cách khác biệt. Trái ngược với nhiều người cùng thời, ông cố gắng vượt qua các quy ước, buông bỏ những quan điểm cố định và nhìn xa hơn phạm vi cũng như hiểu biết của con người về đúng sai. Ông nhìn thấy sự hữu ích trong sự vô dụng, vẻ đẹp trong sự xấu xí và trật tự trong sự hỗn loạn. Và bằng cách nhìn và tiếp cận thế giới theo những cách độc đáo và đôi khi đảo lộn của mình, ông ấy toát ra một cảm giác mãn nguyện và thoải mái mạnh mẽ giữa một cuộc sống luôn thay đổi và thường hỗn loạn. Trang Tử nhắc nhở chúng ta hãy đi theo dòng chảy và nhìn xem điều gì sẽ xảy ra. Ông ấy không quá coi trọng cuộc sống nghiêm túc và thích sống một cách thanh thoát không gò bó. Thay vì sống theo một loạt các quy tắc giáo điều, cố định, gò bó, giống như những người theo Nho giáo với những nghi lễ và phép xã giao của họ, Trang Tử thích một sự tồn tại hài hòa với tự nhiên, phù hợp với đạo, nguyên tắc cơ bản của vũ trụ. Trong video này, chúng ta đi sâu vào triết lý của Trang Tử, xem xét một số khái niệm triết học từ văn bản đạo giáo và cách chúng có thể truyền cảm hứng cho chúng ta sống tự nhiên và vô tư hơn. Xin lưu ý, Trang Tử là một tác phẩm rộng lớn và toàn diện, vì vậy bài tiểu luận này chỉ nêu bật một số ý tưởng và quan điểm chọn lọc. Trang Tử, vừa là triết gia vừa là tác phẩm mang tên ông, đã để lại dấu ấn lâu dài trong văn hóa Trung Quốc. Sống vào khoảng thế kỷ thứ tư trước công nguyên, trong thời chiến quốc, Trang Tử đã đồng hóa với những câu chuyện ngụ ngôn và giai thoại thể hiện niềm vui của sự đơn giản, tính tương đối của vạn vật cũng như sự hài hòa và dễ dàng đạt được bằng cách liên kết bản thân với sức mạnh bao trùm là đạo. Những lời dạy của ông khác với Nho giáo, một triết lý xã hội và đạo đức, hay nghi lễ xã hội, tập trung vào việc giảng dạy đạo đức, duy trì thứ bậc xã hội và các quy tắc ứng xử nghiêm ngặt. Mặc dù Nho giáo có thể được coi là có hiệu quả nhưng trong mắt các nhà hiền triết đạo giáo, nó thiếu linh hoạt và giả tạo. Mặt khác, những lời dạy của Trang Tử có vẻ vui tươi và không giới hạn. Ông chế giễu những nguyên tắc cứng nhắc, trật tự xã hội có cấu trúc, thứ bậc và bất kỳ hình thức suy nghĩ và thực hành giáo điều nào. Suy cho cùng, vũ trụ luôn thay đổi, quan điểm của chúng ta về thực tế vô cùng hạn chế, và do đó trải nghiệm thực sự duy nhất về cuộc sống là thông qua sự gắn kết trực tiếp. Thanh thoát với thời điểm hiện tại, chứ không phải thông qua một tập hợp niềm tin và xác tín cố định nào đó do con người tạo ra. Những câu chuyện trong Trang Tử cho thấy sự vui tươi và cởi mở điển hình của đạo giáo trong cách nhìn và tiếp cận thế giới, đồng thời nhấn mạnh vào trải nghiệm chủ quan hơn là một loạt quan điểm và ý tưởng cứng nhắc về mọi việc nên diễn ra như thế nào. Giấc mơ bướm cho thấy toàn bộ thực tế và danh tính của một người có thể thay đổi như thế nào thông qua trải nghiệm chủ quan, đặt câu hỏi về tính hợp lệ và sự tồn tại của thực tế khách quan. Hoặc, lấy câu chuyện ít được biết đến hơn về cái cây vô dụng, cho thấy ngay cả những thứ vô dụng nhất cũng có một vị trí trên thế giới và mọi bất lợi đều đi kèm với một lợi thế thường được ẩn giấu. Chúng ta sẽ khám phá câu chuyện này sau trong bài luận này. Ngoài ra,
Trang Tử còn khuyến khích việc sống hòa hợp với thiên nhiên hoặc dòng chảy tự nhiên của sự tồn tại và không đi ngược lại hay thay đổi nó. Ông tuyên bố, khi tất cả mọi người không mang bản chất của mình vượt quá trạng thái bình thường, cũng như không thay đổi các đặc tính của nó, thì sự quản lý tốt đẹp của thế giới sẽ được đảm bảo. Kết thúc trích dẫn, giống như người tiền nhiệm Lão Tử, cuộc đời của triết gia cổ đại này đầy bí ẩn. Bất chấp rất nhiều câu chuyện được gán cho ông, liệu ông có thực sự tồn tại? Và nếu vậy, vai trò của ông trong việc viết và biên soạn cuốn sách mang tên ông là gì? Một số học giả cho rằng Trang Tử là một nhân vật lịch sử có thật, trong khi những người khác tin rằng ông có thể là một nhân vật hư cấu hoặc là sự kết hợp của một số triết gia. Cuối cùng, câu hỏi về sự tồn tại lịch sử của Trang Tử vẫn còn bỏ ngỏ và có thể không bao giờ được giải quyết dứt điểm. Một ngày nọ, Trang Tử và người bạn Huệ Tử đi dạo dọc bờ sông. Ánh mắt của họ đổ dồn vào một nhóm đàn ông, hoàn toàn bị mê hoặc bởi một người phụ nữ xinh đẹp, người khiến nơi này trở nên duyên dáng với sự hiện diện của cô ấy. Cô ấy thật lộng lẫy, Huệ Tử nói. Khi cả hai tiếp tục đi dạo, Trang Tử quan sát thấy cá dưới sông và chim trên trời sẽ vội vã bỏ chạy khi nhìn thấy người phụ nữ. Quay sang Huệ Tử, Trang Tử nhận xét, hãy quan sát xem cá và chim bị làm phiền bởi sự hiện diện của người phụ nữ này như thế nào. Trong khi con người thấy cô ấy thật quyến rũ và không thể rời mắt khỏi cô ấy. Huệ Tử gật đầu trầm ngâm, và Trang Tử nói thêm, điều này cho thấy vẻ đẹp là vấn đề của quan điểm. Những gì một sinh vật thấy hấp dẫn có thể không có sức hấp dẫn tương tự đối với sinh vật khác. Ai trong số những sinh vật này biết điều gì thực sự đẹp đẽ trên thế giới? Quả thực, vẻ đẹp nằm trong mắt người nhìn. Trong câu chuyện này, Trang Tử nhấn mạnh tính tương đối của không chỉ vẻ đẹp mà còn của vạn vật trên thế giới. Nhận thức và đánh giá của chúng ta không tạo nên sự thật. Liên quan đến vẻ đẹp, nhận thức và đánh giá của chúng ta được hình thành bởi các yếu tố như trải nghiệm cá nhân, chuẩn mực văn hóa, khoảng thời gian và môi trường. Tuy nhiên, cũng có dữ liệu khoa học cho thấy rằng ở các nền văn hóa và khoảng thời gian khác nhau, mọi người coi những đặc điểm cụ thể là đẹp, như sự trẻ trung, khuôn mặt cân đối, làn da trong trẻo và thể chất tốt. Vậy liệu chúng ta có thể nói về vẻ đẹp khách quan không? Ngay cả khi người phụ nữ ở bờ sông được mọi người coi là hấp dẫn, thì theo Trang Tử, chúng ta vẫn không thể nói rằng cô ấy đẹp một cách khách quan. Các loài cá và chim thấy cô ấy thật tàn bạo. Một con chó có lẽ thậm chí không quan tâm hoặc chú ý đến vẻ đẹp của cô ấy. Và chúng ta có thể nói gì về cây cối và thực vật? Mặc dù người ta còn tranh cãi liệu những sinh vật này có tri giác hay không, nhưng nếu có, chúng có thể hoàn toàn thờ ơ với vẻ ngoài của cô ấy trong mắt đàn ông. Vì vậy, những gì chúng ta có thể gọi là tiêu chuẩn sắc đẹp phổ quát, trên thực tế, chỉ là tiêu chuẩn sắc đẹp của con người, chúng chỉ đúng trong trải nghiệm của con người. Ý nghĩ rằng nhiều, nếu không phải tất cả, mọi thứ chỉ là tương đối có thể là nguồn gốc của sự tĩnh lặng. Những ý tưởng của chúng ta, dù chúng có vẻ quan trọng và đúng đến mức nào, không gì khác hơn là những quan điểm đến từ một loài sống trên một chấm nhỏ bé trong một vũ trụ vô tận. Từ góc nhìn của con người, những gì có vẻ có kích thước khổng lồ có thể có vẻ rất nhỏ khi nhìn từ vị trí thuận lợi của một ngôi sao. Tương tự như vậy, những hành động được coi là vô đạo đức và bất nhân trong xã hội loài người có thể không mang ý nghĩa tiêu cực tương tự khi được xem xét dưới con mắt của một con sư tử đói khát. Việc nhận ra rằng mọi thứ đều tương đối có thể dẫn đến một cách tiếp cận cuộc sống thoải mái hơn khi chúng ta học cách buông bỏ những niềm tin cứng nhắc và đặt những trải nghiệm, ý kiến, sở thích cá nhân và quan điểm chủ quan vào quan điểm. Chúng không chắc chắn và phổ quát như chúng ta tưởng. Vì vậy, chúng ta càng có ít lý do để bám vào chúng và xem xét chúng một cách nghiêm túc. Một ngày nọ, đầu bếp Diên đã thể hiện kỹ năng mổ thịt đặc biệt của mình bằng cách mổ thịt một con bò, lưỡi dao của anh lướt nhẹ qua thịt mà không bị cùn. Trong sự kinh ngạc, một nhà quý tộc đã hỏi làm thế nào mà anh ta có thể thành thạo như vậy. Đầu bếp Diên giải thích rằng anh ta dựa vào vô vi hoặc hành động dễ dàng, bằng cách tuân theo trật tự tự nhiên của mọi thứ và làm theo bản năng của mình. Vì vậy, kỹ năng của anh ấy đã trở thành một điệu nhảy tao nhã, hài hòa với vũ trụ và không bị cản trở bởi sự phản kháng cũng như trí tuệ hóa quá mức các hành động của anh ấy. Vô vi là một khái niệm trung tâm trong đạo giáo, thường được dịch là không làm gì, không làm và hành động dễ dàng.
Nếu chúng ta đang tham gia vào một hoạt động cụ thể, chúng ta có thể trải nghiệm việc ở trong vùng, có thể nói, trong đó hoạt động trí tuệ của chúng ta ở mức tối thiểu và bất cứ điều gì chúng ta đang làm dường như diễn ra một cách tự động mà không cần suy nghĩ và nỗ lực. Khi chúng ta ở trong vùng này, hầu như không có bất kỳ lo lắng nào về tương lai hoặc hồi tưởng về quá khứ, đó là sự trong sáng thuần khiết và sự đắm chìm trong hành động của chúng ta. Giống như một vũ công trở thành điệu nhảy hay một họa sĩ trở thành bức tranh. Đầu bếp Diên đã đạt được vô vi sau nhiều năm luyện tập, vì vậy anh có thể để trực giác, hoặc dòng chảy tự nhiên, của mình chiếm lĩnh. Anh ấy nói, khi tôi bắt đầu xẻ thịt một con bò lần đầu tiên, tôi không thấy gì ngoài, toàn bộ, xác con bò. Sau 3 năm, tôi không còn nhìn thấy nó một cách tổng thể nữa. Bây giờ tôi giải quyết nó một cách thần thái và không nhìn nó bằng mắt. Việc sử dụng các giác quan của tôi bị loại bỏ và tinh thần của tôi hành động theo ý muốn. Kết thúc trích dẫn. Lái xe là một ví dụ phù hợp khác để minh họa khái niệm vô vi. Khi mới học lái xe, tâm trí chúng ta bận tâm đến từng chi tiết, vị trí của tay trên vô lăng, áp lực lên bàn đạp và nhu cầu thường xuyên kiểm tra gương. Tuy nhiên, khi thành thạo hơn, chúng ta bắt đầu lái xe theo bản năng hơn, không còn ý thức suy nghĩ về từng hành động nữa. Như thể chúng ta đã chuyển sang chế độ lái tự động, di chuyển êm ái trên đường mà không cần hoạt động trí óc quá mức. Huệ Tử phàn nàn với Trang Tử về một cái cây lớn hoàn toàn không thích hợp để làm ván gỗ. Cây cực kỳ cong queo, thân chín xương xẩu và thắt nút, cành cây vặn vẹo. Không có người thợ mộc nào có thể sử dụng cây, trái ngược với những cây thẳng, nên những người tiều phu không bao giờ chạm vào nó. Sau đó, Trang Tử nói, ông đã bao giờ quan sát con mèo rừng chưa? Nó ẩn nấp và chờ đợi con mồi đi lang thang trong phạm vi, sau đó nó lao sang trái hoặc phải, bất kể độ cao và vực sâu. Thế nhưng lũ mèo rừng vẫn mắc bẫy của chúng ta và chết trong lưới của chúng ta. Hay như con bò Tây Tạng, to như đám mây lơ lửng trên trời, nó có cơ thể thật to lớn nhưng lại không bắt được một con chuột. Bây giờ ông có cái cây to lớn này, nhưng sự vô dụng của nó lại gây rắc rối cho ông. Tại sao ông không trồng nó trong làng và đi dạo bên cạnh nó mà không làm gì cả, hoặc đi lang thang thoải mái và dễ dàng nằm ngủ bên dưới nó? Không có chiếc rìu nào có thể cắt ngắn tuổi thọ của nó, không có gì có thể làm hại được nó. Nếu nó không còn tác dụng thì khó khăn gì có thể xảy đến với nó. Kết thúc trích dẫn. Nhiều người bỏ qua sự hữu ích của sự vô dụng. Có vẻ như chúng ta chỉ quan tâm đến những gì hữu ích trong khi lại khinh miệt những gì cho là vô dụng. Nhưng câu chuyện về cái cây quanh co cho thấy những thứ tưởng chừng như vô dụng lại có thể rất hữu ích, cây trở thành nơi thư giãn, lãng mạn với người yêu, trốn nắng, và cuối cùng, người ta coi đây là thánh địa vì tuổi thọ và hình dáng độc đáo của nó. Hơn nữa, sự vô dụng được nhận thức, từ quan điểm của con người, việc sử dụng cây để làm ván gỗ được dùng như một tấm vé để sống sót. Vì con người không có động lực để chặt nó. Nhưng sự hữu ích của sự vô dụng còn nhiều hơn thế. Theo quan điểm đạo giáo, thứ mà chúng ta cho là vô dụng lại cần thiết để mọi thứ hoạt động. Như Lão Tử đã đề cập, mọi thứ đều phụ thuộc lẫn nhau. Không thể có cao mà không có thấp, không thể có trước mà không có sau, và, theo cùng một nguyên tắc, không thể có hữu ích mà không có vô dụng. Một chiếc cốc không thể được sử dụng nếu không có khoảng trống bên trong nó. Một cánh cửa sẽ vô dụng nếu không có khoảng trống để người ta có thể bước qua. Quan điểm tương tự cũng được chia sẻ trong Trang Tử, trong đó triết gia Trung Quốc lập luận rằng mặc dù chỉ có một vài mẫu đất nông nghiệp là phù hợp cho đất nông nghiệp, nhưng những mảnh đất nông nghiệp này sẽ không phục vụ bất kỳ mục đích nào, cũng như không hoạt động nếu phần còn lại của trái đất không tồn tại. Vì vậy, nếu chúng ta cảm thấy mình vô dụng, hoặc bị coi là vô dụng, chúng ta luôn có thể nghĩ đến sự hữu ích của sự vô dụng. Những người hữu ích không thể hữu ích nếu không có những người không có ích gì trong một bối cảnh cụ thể. Không thể có bác sĩ mà không có bệnh nhân, không thể có kẻ ngồi lê đôi mắt mà không có những kẻ hèn hạ để bàn tán và phàn nàn. Ví dụ, nhà triết học Alan Watts đã đề cập trong một bài nói chuyện của ông rằng những người mà chúng ta có xu hướng phàn nàn đều có một chức năng, không chỉ là họ tạo ra phần lớn cuộc trò chuyện của chúng ta mà còn là điểm tham chiếu để khiến chúng ta cảm thấy tốt hơn những người khác. Sở dĩ có người tốt là vì có người xấu, nếu không có người xấu, hoặc ít nhất là không có khái niệm thế nào là người xấu thì người tốt sẽ không tồn tại.
nếu không có xấu thì điều gì khiến thứ khác trở nên tốt? Vì vậy, nếu bạn bị coi là một người xấu, vô dụng, bạn luôn có thể nghĩ, chà, ít nhất tôi cũng khiến người khác cảm thấy hài lòng về họ. Bản chất vô thường của vũ trụ là một chủ đề khác mà Trang Tử dường như quan tâm. Một lần, nhà hiền triết đạo giáo đã chứng minh cách ông chấp nhận bản chất luôn thay đổi của cuộc sống khi vợ ông qua đời. Bạn của ông, Huệ Tử, đã đến thăm để chia buồn và ngạc nhiên khi thấy Trang Tử đang ngồi trên mặt đất, gõ vào một cái chậu và hát. Huệ Tử không khỏi tỏ ra hoang mang, đặt câu hỏi về hành vi có vẻ không phù hợp của Trang Tử. Trang Tử, với phong thái điềm tĩnh và sâu sắc thường thấy, đã giải thích với Huệ Tử rằng ban đầu ông thực sự rất đau buồn trước sự ra đi của vợ mình. Tuy nhiên, ông sớm bắt đầu suy ngẫm về bản chất sự tồn tại của bà. Trước khi được sinh ra, bà không có sự sống cũng như hình dạng và thậm chí trước đó, bà thậm chí còn không có hơi thở. Theo thời gian, những thay đổi xảy ra, tạo ra hơi thở, hình dạng, sự sống và cuối cùng là cái chết của bà. Trang Tử nhận ra rằng những sự biến đổi này cũng tự nhiên như sự tiến triển của các mùa, và cái chết của bà chỉ là một phần khác của vũ điệu vũ trụ này. Khi nhìn khuôn mặt thanh thản của bà, Trang Tử hiểu rằng khóc lóc là chối bỏ sự vô thường vốn có của cuộc sống. Thay vào đó, ông chọn tôn vinh bản chất luôn thay đổi của sự tồn tại và đón nhận sự lên xuống của cuộc hành trình cuộc sống. Khi làm như vậy, Trang Tử đã cho chúng ta thấy rằng bằng cách chấp nhận tính vô thường của vạn vật, chúng ta có thể dễ dàng đương đầu hơn với nhiều biến đổi của cuộc sống, sự mất mát của những người thân yêu, sự già nua của cơ thể chúng ta, được và mất, danh tiếng và tiếng xấu. Ngay trước khi Trang Tử qua đời, ông đã ngăn cản các đệ tử của mình tổ chức một đám tang hoành tráng. Điều gì cần thiết hơn cho một lời tạm biệt thích hợp hơn là trời và đất như một chiếc quan tài, các vì sao và các hành tinh như đồ trang trí, và tất cả chúng sinh hiện diện cùng nhau. Ông ấy nói. Nhưng các đệ tử của ông phản đối, cho rằng nếu không có quan tài và chôn cất, quạ và kền kền sẽ ăn thịt hiền nhân yêu quý của họ. Thể hiện thái độ vô tư và vui tươi của mình, Trang Tử trả lời, trên mặt đất, quạ và kền kền sẽ ăn thịt ta, còn dưới mặt đất, kiến và sâu sẽ ăn thịt ta. Trong cả hai trường hợp, ta sẽ bị nuốt chửng. Điều gì khiến các ngươi thích kiến và sâu đến vậy?